Welcome to Construction Channel. Please comment, subscribe, and share. Thank you. Được không được? Bây giờ bạn gãy xuống, bạn đẩy lên, đẩy xuống không vậy? Đẩy xuống lại đi. Yeah. Yeah. Đó. Cao vậy không? Thấy một chút nữa. Cao. Rồi, vô con.
Rồi chưa nào? Rồi. Rồi. Hoàng là hạ xuống Hoàng chút coi thử cái đường Hoàng. Đó. Vậy đó Hoàng. Rồi. Vậy đi. Đó, bây giờ từ sao không biết. Từ từ thấy không nào? Cứ để thẳng làm im đó.
Rồi. Rồi. Nóng luôn rồi, lâu rớt xuống hộp khó chịu ở đây rồi.
Cảm ơn cô bác và các bạn đã xem clip của Xây dựng 2X. Hãy đăng ký để xem nhiều clip mới hay hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.